Xe rung khi nóng máy. Kiểm tra bướm ga. Xe rung khi lạnh máy. Kiểm tra bogie. Xe rung khi lên dốc. Kiểm tra turbo. Xe rung khi xuống dốc. Kiểm tra lá thép. Xe rung khi khởi hành. Kiểm tra ly hợp. Xe rung khi chạy tốc độ cao. Kiểm tra cân bằng động. Xe rung khi chạy tốc độ thấp. Kiểm tra lốp xe. Xe rung khi tăng tốc. Kiểm tra trục bán. Xe rung khi đi đường xấu. Kiểm tra giảm xóc. Xe rung khi đi đường bằng. Kiểm tra cánh tay đòn. Xe rung khi phanh. Kiểm tra đĩa phanh. Xe bạn có rung không?